vị vừa thưởng thức tiếng hát Thanh Hải Vô Thượng Sư qua nhạc phẩm Hoài Thu trong một dịp họp mặt với các hội viên chúng tôi tại Montclair, California, Hoa Kỳ vào ngày 18 tháng 3 năm 1991. Đây là một ca khúc do hai nhạc sĩ Hoàng Lan và Văn Trí hợp soạn vào năm 1962, ý và lời dựa theo tùy bút của nhà thơ Đinh Hùng. Dòng sông nào đưa người tình đi biển biệt, mùa thu nào cho người về thăm bến xưa. Hoàng hạc bay bay mãi bỏ trời mơ, về đồi xin tăng nhớ người vô bờ. Ta vẫn chờ em dưới góc sim già đó, để hái dâm người một đóa đẫm tương tư. Đêm nguyệt cầm ta gọi em trong gió, sang linh lang hồn ta khóc bao giờ. Ta vẫn chờ em trên bao lá đồi nương, trong mênh mông chiều sương, giữa thu vàng bên đồi xin trái tim. Một mình ta ngồi khóc tuổi thơ bay, thời gian nào trôi bồng bềnh trên phận người, biệt ly nào không muộn phiền trên dấu môi. Mùa vàng lên biêng biếc bóng chiều rơi, nhạc hoài mong ta hát đi xa người.